quê ngoại điều hiu như vườn cao sơ sát tiêu điều. Thấy mẹ ngồi khóc khi trời sầm bóng mây chiều, con tôi bước nhẹ ra vườn kêu mẹ, vì con biết mẹ quá khổ đau, nên dẫn con về quê ngoại để thăm lại vườn trao, để cùng ôn lại kỷ niệm tuổi xuân thời sau khi mẹ lấy chồng để trừ nợ cũ. Mới 16 tuổi mẹ đã làm dâu, thế rồi cách trở sông cầu, một mình bà ngoại xây cao quét giường, chiều chiều múc nước dưới mương tưới giường mà nhớ mà thương con mình. Tuổi đã làm dấu thiên hà, Tân Ngọc Ngà đành qua kiếp làm trâu, mua khăn tang mẹ ủ kính niềm đau, vì ngoại chết mà không về vuốt mặt. Những người thôn nữ sau khi bước vào ngưỡng cửa làm dâu thì lại vướng nợ với con rồi. Sau khi mang thai con độ 4 tháng ngoài, người ta bắt mẹ nằm sấp trên mặt đất khô để đánh mẹ tơi bời, vì mẹ đã lỡ làm bể một cái chén rượu đời xưa. Sợ con trong bào tay nghẹt thở, mẹ chống đôi cùi chỏ với đôi đầu gối làm chân, để Hưng lấy đò
đây là hình ảnh của ngoại con. Ngoại con đã chết nhưng còn để lại mấy trăm cây cao ương bà điểm nằm bên cạnh mồ của ngoại.